Hey, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Và trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ show cho các bạn một cái đội hình hoàng kim, một đội hình mà dành cho nông dân đến khi kết thúc trò chơi game này mà bạn mong muốn sẽ đạt được. Và mình nghĩ đây là đội hình mà hầu như ai chơi trong trò chơi game này cũng đang mong muốn phấn đấu đến đạt được đến cái cảnh giới này. Và đây cũng chính là một cái câu hỏi mà một bạn đã gửi cho mình là trong tương lai thì những người chơi free to play như chúng ta sẽ phấn đấu đến những đội hình như thế nào thì là mục tiêu cuối cùng. Thì đây cũng chính là video clip dành cho các bạn để chúng ta có thêm những cái mục tiêu và định hướng phấn đấu. Còn cái việc sắp xếp những cái thứ như thế nào ở trong video clip này nó chỉ tính đến cái thời điểm hiện tại. Còn trong tương lai 1 đến 2 năm nữa có sự thay đổi thêm thì chúng ta sẽ lại quay trở lại với cái nội dung video clip này sau. Ok. Rồi, ở trong cái video clip này thì chúng ta sẽ xây dựng đội hình dựa trên cái thứ tự, cái hiệu ứng của phe khi mà chúng ta thiết lập đội hình. Cái hiệu ứng của phe nó sẽ nằm ở đây này. Khi các bạn triển khai được cái đội hình theo một cặp nhất định thì nó sẽ tăng cường cái hiệu ứng có lợi dành cho các đơn vị lính ở bên trong đó. Ví dụ khi chúng ta triển khai 6 đơn vị lính của cùng một phe thì nó sẽ tăng cường sát thương và kháng sát thương lên đến 18%. Nếu như chúng ta triển khai 5 đơn vị lính của cùng một phe thì nó sẽ được hưởng 15%. Thì dựa trên những cái số lượng đơn vị lính này, mình sẽ chia ra một cách sắp xếp và bố trí và phấn đấu được cái đơn vị lính mà các bạn nên có. Và dựa trên những đơn vị đấy để chúng ta sẽ phấn đấu làm mục tiêu. Ok. Thì mình đã làm nhanh ra một cái đội hình, mình tạm gọi là đội hình hoàng kim đi. Đội hình hoàng kim là bởi vì chúng ta sẽ cần phải mất rất nhiều thời gian để đạt được đến cảnh giới này. Tuy nhiên nếu như các bạn không tính toán đến số lượng sao, tức là nếu như chúng ta không quan tâm đến số lượng sao là 9.2 mà chúng ta chỉ chơi ở cấp độ vàng 3 hoặc là vàng 2 thì chúng ta có thể sử dụng các đơn vị 9.0 hoặc là 9.1 vẫn có thể đạt được đến cảnh giới này. Và vấn đề nằm ở chỗ là cái phần nghiên cứu. Chúng ta cần phải hướng đến cái mục tiêu là nghiên cứu. Còn số lượng sao thì nó sẽ phụ thuộc vào cấp độ chiến trường mà các bạn đạt được. Cho nên là ở trong cái video clip này mình chỉ để mô phỏng cái cấp độ sao như thế này thôi. Cái chính là chúng ta cần bao nhiêu đơn vị và đó là những đơn vị nào. Sau đó chúng ta sắp xếp các sĩ quan ra làm sao. Đây mới chính là cái lòng cốt của cái vấn đề nằm ở video clip này. Rồi. Thế thì trong cái video clip này mình sẽ xuất phát từ những người chơi pháo binh. Bởi vì đây là một trong số những lối chơi mà nhận được rất nhiều cái sự quan tâm của khá đông cộng đồng game thủ khi chúng ta thích các cái đơn vị pháo. Còn đối với những người chơi về xe tăng thì mình đã có mở một video clip về thách thức các bạn xem là nếu như chúng ta có trong tay 5 đơn vị xe tăng thì các bạn sẽ chơi những đơn vị nào và cách sắp xếp các sĩ quan là làm sao. Thì hẹn gặp lại các bạn ở trong video clip đó nhé. Còn quay trở lại video clip này, chúng ta sẽ chơi 5 pháo thì mình sẽ chơi như thế nào? Với 5 đơn vị pháo binh trong tay, mình sẽ sử dụng một đơn vị là pháo chống tăng của sư đoàn tiên phong. Cái đơn vị này nó có khả năng tấn công được những đơn vị mà có lớp giáp siêu dày của đối thủ, ví dụ như là các xe tăng hạng siêu nặng. Thì càng về sau này thì chúng ta sẽ phải đối đầu với những đơn vị này càng nhiều. Cái đơn vị thứ hai là mình sẽ sử dụng đơn vị dàn phóng tên lửa để đối phó với những đơn vị bộ binh của kẻ thù khi họ tấn công vào căn cứ của mình. Còn lại thì mình sẽ chơi 3 cái đơn vị pháo lựu. Thì trong đó thì có thể chia ra làm một đơn vị pháo lựu của sư đoàn của Đảng Trật tự và 2 đơn vị pháo binh của Liên minh Tự do. Thì cái việc mà chúng ta chơi 3 đơn vị pháo lựu như thế này thì nó có khả năng kế thừa được các phần linh kiện ở bên trong của mỗi cái con lính này, của mỗi con đơn vị này nhá. Chỉ riêng cái khó nhất là chúng ta sẽ đi tìm kiếm cái linh kiện của dàn phóng tên lửa và linh kiện của pháo chống tăng. Thì cái này chúng ta sẽ phải mua riêng, chúng ta không kế thừa được. Đó. Rồi, thế như này thì chúng ta sẽ thấy là ở cái đơn vị mặt đất chúng ta đang có đội hình là 1, 2 và 2. Như vậy là chúng ta sẽ còn thiếu 6 đơn vị nữa của không quân và của hải quân. Thì trong cái đơn vị không quân thì mình sẽ chơi một đơn vị tiêm kích của sư đoàn tiên phong.
Cái đơn vị này các bạn hoàn toàn có thể mua được các cái phần da của chính đơn vị này ở bản đồ cấp độ 4, rất là dễ. Một đơn vị thứ hai là đơn vị tiêm kích của đảng trật tự để lấy được cái lượng độ bền và tỷ lệ né siêu cao của cái đơn vị này. Và đơn vị thứ ba là máy bay ném bom của Liên minh Tự do. Dạo gần đây thì mình thấy là có rất nhiều người thích chơi các cái dòng không quân ngay từ giai đoạn đầu. Và mình nghe đồn là ở máy chủ 177 cũng đã có những liên minh xuất phát ban đầu là động viên những người chơi trong liên minh đó chơi không quân ngay từ đầu. Chúng ta sẽ cùng xem liên minh đó sẽ hoạt động như thế nào ở trên cấp độ 4 sau nhé. Rồi, như thế này thì chúng ta sẽ có 3 đơn vị của Liên minh Tự do, 3 đơn vị của Đảng Trật tự và cũng có 3 đơn vị của Sư đoàn Tiên phong luôn. Vậy thì để tối đa hóa được cái phần búp từ các trại lính này thì mình sẽ chơi theo đội hình là 5-3-3, tức là 5 đơn vị của một phe, 3 đơn vị của 3 phe, của 2 phe còn lại nhé. 5-3-3 đội hình là như vậy. Thế nên là gì? Trong đơn vị hải quân thì mình sẽ chơi như sau. Đầu tiên là đơn vị tàu ngầm. Đơn vị này là đem đến cái khả năng nó dễ chơi đối với những người chơi là free to play như chúng ta, bởi vì đơn vị tàu ngầm nó có khả năng tàng hình và hầu như là miễn nhiễm với bom, và chúng ta có thể chơi theo lối chơi đi đánh lén ở trên biển được. Cái đơn vị thứ hai là đơn vị tàu tên lửa. Đơn vị này là khi chúng ta chơi đơn vị này thì nó sẽ có ích cho liên minh của mình, bởi vì suy cho cùng các bạn sẽ cần phải tấn công các căn cứ của người chơi ở trên biển. Thế cho nên là chúng ta sẽ cần phải có tàu tên lửa để phá các cái căn cứ đó nhé. Và một đơn vị nữa là tàu phòng không. Đơn vị này cực kỳ tốt ở trong các pha giao tranh trên biển khi mà đối phương có sử dụng các lực lượng không quân bao gồm máy bay ném bom và tiêm kích bay trên bầu trời ở trên biển. Cho nên sử dụng cái đơn vị tàu phòng không này giúp cho các bạn có được chỉ số điểm tiêu diệt cực kỳ dễ. Thì chúng ta chỉ đi theo bầy đàn và nhiệm vụ của mình là bắn các cái con tiêm kích hoặc là máy bay ném bom ở trên bầu trời thôi. Khá là đơn giản. Với những cái đội hình như thế này thì chúng ta sẽ có khả năng là gì? Sorry các bạn, mình quên, đáng lẽ là chơi đội hình 4-4-3 thì khả năng là nó sẽ không tối đa được hóa được cái lượng kháng sát thương và sát thương đến từ cái phần búp từ trại này, cho nên là mình đổi lại là chúng ta sẽ sử dụng một máy bay tiêm kích của Liên minh Tự do nữa để nâng cái phe này lên 5 đơn vị. Đó, dĩ nhiên là 5 đơn vị một phe sẽ là một cái viễn cảnh khá là khó so với 4 đơn vị, nhưng mà 5 đơn vị cũng là một trong số cái mục tiêu để giúp cho các bạn phấn đấu khi mà chúng ta dồn toàn bộ các cái thẻ màu vàng để chiêu mộ các đơn vị lính của cái phe Liên minh Tự do này. Thì với việc thiết lập như thế này thì chúng ta sẽ có khả năng tối đa hóa được các lượng hiệu ứng có lợi đến từ các trại khi mà nó nâng tổng số lên đến 31%. Và với đội hình như thế này mình khuyến nghị các bạn có thể chơi sắp xếp các sĩ quan. Đầu tiên là cô nàng là phóng viên đi kèm với lại thiên thần thép, mình sẽ lắp cho pháo chống tăng. Sau đó thì mình có thể lắp dạ oanh cộng với lại băng hỏa cho dàn phóng tên lửa khi mà mình muốn chiến đấu ở ngoài cánh đồng. Còn nếu như chúng ta đang ở trong các màn đi đốt các căn cứ thì các bạn hoàn toàn có thể thay thế cái cặp đôi này bằng lãng khách tương lai cộng với thiên lý nhãn. Còn ở đây thì mình để cái tình huống này là để mong muốn là với những cái đơn vị pháo lựu của Đảng Trật tự khi mà chúng ta lôi ra ngoài chiến trường thì sẽ tấn công các đơn vị lính quân đội của người chơi. Nên mình sẽ sử dụng cái sĩ quan là hắc quản gia cộng với lại 5 đống ong trích. Ở đây thì các bạn có thể thấy là trong cái đội hình mình đưa ra thì chúng ta đang có 2 cái sĩ quan ở trong quầy rượu. Nhưng nhiều người nghĩ rằng cái bài toán này là khá là khó, nhưng thực tế là đối với những người chơi theo đầu trò chơi này, theo từ đầu đến trò chơi này, đến khi từ bắt đầu xuất hiện các cái sĩ quan của quầy rượu và bắt đầu xuất hiện cái sĩ quan của cái sĩ quan là nữ thần tự do này, thì hầu hết là những người chơi đó đã có được nữ thần tự do ở dạng thức tỉnh, và hắc quản gia bây giờ đang ở trạng thái là 3-5-5-5, tức là cũng gần thức tỉnh được hắc quản gia rồi. Và trong tình huống này mình cũng sẽ sử dụng cái cặp đôi đó nhá. Cái điều này nó không quá khó với những người chơi free to play như bình thường như mình. Các bạn chơi cỡ khoảng 3 năm là đều có được 2 sĩ quan này thức tỉnh thôi. Ok. Còn trường hợp còn lại thì hoàn toàn là trong trường hợp mà các bạn phòng thủ căn cứ thì chúng ta còn có thể là thay đổi vị trí của các sĩ quan làm sao để
để đem lại được cái khả năng tối đa. Và nếu như chúng ta mang ra trên ngoài cánh đồng thì chúng ta cũng có thể sắp xếp lại. Ok. Còn đối với lực lượng không quân thì mình sẽ sử dụng cái sĩ quan là biệt đội bóng đêm đầu tiên kết hợp với cánh kiếm, sau đó là cáo bạc là chắc chắn rồi, đi kèm với lại phù thủy hoặc là nữ xà vương. Còn này ném máy bay ném bom thì mình sẽ chơi cặp mới nhất bây giờ. Đấy. Còn các đơn vị tàu chiến hải quân thì do là chúng ta chưa có nhiều sĩ quan thì hiện tại mình có bao nhiêu mình chơi bấy nhiêu thôi. Thì hiện tại là mình đang tập trung vào hai cái đơn vị ở bên dưới này. Còn thực tế nếu như các bạn chưa có tàu phòng không mà các bạn chơi tàu tên lửa hoặc là chơi tàu ngầm thì có thể sử dụng anh chàng vừa mới ra mắt này này. Đấy, đặt lên đổi lại cái vị trí của thủ vệ đại dương, thay bỏ anh chàng thủ vệ đại dương ra và chúng ta sẽ sử dụng cái cặp đôi này. Ok. Đấy thì trên đây là một cái gợi ý cơ bản dành cho những người chơi để chúng ta xem là tham khảo xem là từ bây giờ đến khi mà chúng ta đạt được đến cái cảnh giới này thì các bạn sẽ cần mất là bao lâu. Và hy vọng là cái video clip này nó sẽ là một cái kim chỉ nam, một cái đích đến để cho chúng ta phấn đấu. Và với những cái sĩ quan như thế này thì các bạn suy nghĩ như thế nào về cái quá trình học tập kỹ năng cho tất cả cái sĩ quan mà chúng ta đang triển khai này thì hãy để lại phần bình luận. Các bạn suy nghĩ các bạn sẽ có những cái sắp xếp đội hình như thế nào nếu như trong tay các bạn có gọi là điều kiện tối đa thì hãy để lại phần bình luận nữa nhé. Và cuối cùng thì đừng quên cho mình một like, share và subscribe channel của mình. Còn bây giờ chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip tiếp theo. Và nên nhớ đây là đội hình hoàng kim, chúng ta sẽ cần thời gian để nâng cấp nó, và thời gian là bao lâu thì tùy thuộc vào quá trình và hành trình trải nghiệm chơi của các bạn thôi. Đừng lo lắng quá. Ok rồi, goodbye.